Anti-intelligence. When we think of intelligent members of the animal kingdom, the creatures that spring immediately to mind are apes and monkeys. But in fact the social lives of some members of the insect kingdom are sufficiently complex to suggest more than a hint of intelligence. Among these, the world of the ant has come in for considerable scrutiny lately, and the idea that ants demonstrate sparks of cognition has certainly not been rejected by those involved in these investigations. Ants store food, repel attackers and use chemical signals to contact one another in case of attack. Such chemical communication can be compared to the human use of visual and auditory channels, as in religious chants, advertising images and jingles, political slogans and martial music, to arouse and propagate moods and attitudes. The biologist Lewis Thomas wrote, "Ants are so much like human beings as to be an embarrassment. They farm fungi, raise aphids as livestock, launch armies to war, use chemical sprays to alarm and confuse enemies, capture slaves, engage in child labor, exchange information ceaselessly. They do everything but watch television." However, in ants there is no cultural transmission. Everything must be encoded in the genes, whereas in humans the opposite is true. Only basic instincts are carried in the genes of a newborn baby, other skills being learned from others in the community as the child grows up. It may seem that this cultural continuity gives us a huge advantage over ants. They have never mastered fire nor progressed. Their fungus farming and aphid herding crafts are sophisticated when compared to the agricultural skills of humans 5,000 years ago, but have been totally overtaken by modern human agribusiness. Or have they? The farming methods of ants are at least sustainable. They do not ruin environments or use enormous amounts of energy. Moreover, recent evidence suggests that the crop farming of ants may be more sophisticated and adaptable than was thought. Ants were farmers 50 million years before humans were. Ants can't digest the cellulose in leaves, but some fungi can. The ants therefore cultivate these fungi in their nests, bringing them leaves to feed on, and then use them as a source of food. Farmer ants secrete antibiotics to control other fungi that might act as weeds, and spread waste to fertilize the crop. It was once thought that the fungus that ants cultivate was a single type that they had propagated, essentially unchanged from the distant past. Not so. Ulrich Müller of Maryland and his colleagues genetically screened 862 different types of fungi taken from ants' nests. These turned out to be highly diverse. It seems that ants are continually domesticating new species. Even more impressively, DNA analysis of the fungi suggests that the ants improve or modify the fungi by regularly swapping and sharing strains with neighboring ant colonies. Whereas prehistoric man had no exposure to urban lifestyles, the forcing house of intelligence, the evidence suggests that ants have lived in urban settings for close on 100 million years, developing and maintaining underground cities of specialized chambers and tunnels. When we survey Mexico City, Tokyo, Los Angeles, we are amazed at what has been accomplished by humans. Yet Holdobler and Wilson's magnificent work for ant lovers, The Ants, describes a supercolony of the ant Formica yesensis on the Ishikari coast of Hokkaido. This megalopolis was reported to be composed of 360 million workers and a million queens living in 4,500 interconnected nests across a territory of 2.7 square kilometers. Such enduring and intricately meshed levels of technical achievement outstrip by far anything achieved by our distant ancestors. We hail as masterpieces the cave paintings in southern France and elsewhere, dating back some 20,000 years. Ant societies existed in something like their present form more than 70 million years ago. Beside this, prehistoric man looks technologically primitive. Is this then some kind of intelligence, albeit of a different kind? Research conducted at Oxford, Sussex and Zurich universities has shown that when desert ants return from a foraging trip, they navigate by integrating bearings and distances, which they continuously update in their heads. They combine the evidence of visual landmarks with a mental library of local directions,
all within a framework which is consulted and updated. So ants can learn too. And in a 12-year program of work, Ryabko and Reznikova have found evidence that ants can transmit very complex messages. Scouts who had located food in a maze returned to mobilize their foraging teams. They engaged in contact sessions, at the end of which the scout was removed in order to observe what her team might do. Often the foragers proceeded to the exact spot in the maze where the food had been. Elaborate precautions were taken to prevent the foraging team using odor clues. Discussion now centers on whether the route through the maze is communicated as a left-right sequence of turns or as a compass bearing and distance message. During the course of this exhaustive study, Reznikova has grown so attached to her laboratory ants that she feels she knows them as individuals, even without the paint spots used to mark them. It's no surprise that Edward Wilson, in his essay, In the Company of Ants, advises readers who ask what to do with the ants in their kitchen to watch where you step. Be careful of little lives. Trí thông minh kiến. Khi nghĩ đến những đại diện thông minh của vương quốc động vật, những sinh vật xuất hiện ngay trong tâm trí mọi người thường là đến từ họ nhà khỉ, ví dụ như tinh tinh, đười ươi, khỉ không đuôi. Nhưng trên thực tế, đời sống cộng đồng của một vài đại diện đến từ thế giới côn trùng lại phức tạp hơn nhiều người nghĩ, phức tạp đủ để đưa ra nhiều hơn những bằng chứng về sự thông minh. Trong đó, thế giới loài kiến gần đây đã được các nhà khoa học đặt dưới một sự quan sát kỹ lưỡng. Những gì được tìm tòi và khám phá mới đây về loài côn trùng này đã phần nào chứng minh được ý tưởng. Kiến là một loài có tri thức, kiến dự trữ thức ăn, kiến biết đẩy lùi những kẻ tấn công và sử dụng những tín hiệu mang tính hóa học để liên lạc với đồng loại trong trường hợp bị tấn công. Kiểu liên lạc hóa học như thế có thể được so sánh với cách con người sử dụng thị giác và thính giác, ví dụ như những bài kinh kệ hay thánh ca trong các tôn giáo, nhạc hiệu và hình ảnh trong quảng cáo, những khẩu hiệu chính trị hay quân nhạc, để lan truyền cảm xúc cũng như kích thích hành vi. Lewis Thomas, một nhà sinh vật học, đã viết, kiến giống con người tới mức chúng ta có thể lấy đó làm xấu hổ được. Kiến biết trồng nấm, nuôi aphid, một loài động vật nhỏ thuộc một chi khác liên quan đến kiến, như là thực phẩm dự trữ, huấn luyện quân đội để sẵn sàng cho chiến tranh, phun chất hóa học để cảnh báo và gây nhiễu kẻ thù. Chúng còn biết bắt nô lệ, thuê nhân công trẻ và trao đổi thông tin liên tục. Nói chung, kiến làm được hầu hết mọi thứ, trừ việc xem TV. Tuy nhiên, ở loài kiến không có việc chuyển giao văn hóa, mọi thứ đều phải được mã hóa từ trong gen, trong khi điều này diễn ra ngược lại ở con người. Một em bé kiến sinh ra đời mang trong gen những bản năng cơ bản nhất, những kỹ năng khác cần thiết cho sự sống sẽ được học từ xã hội xung quanh khi chúng lớn lên. Có vẻ như việc được tiếp nối văn hóa đã đem đến cho con người thuận lợi to lớn hơn nhiều so với loại kiến. Chúng chưa bao giờ sử dụng lửa. Hoặc tiến bộ hơn, kỹ thuật trồng nấm hay chăn nuôi aphid của chúng cũng có thể được xem là tinh vi nếu đem so sánh với nông nghiệp của con người 5.000 năm trước, nhưng rõ ràng thua hoàn toàn trước một nền nông nghiệp hiện đại hóa, hay là hơn hẳn. Cách thức trồng trọt của kiến ít ra mang tính chất lâu bền. Chúng không hủy hoại môi trường hay tiêu tốn năng lượng khổng lồ nào như con người đã và đang làm. Hơn thế, những bằng chứng gần đây còn cho thấy phương pháp nuôi trồng của kiến có thể còn phức tạp và dễ thích ứng hơn con người từng nghĩ. Kiến đã là những nông dân từ 50 triệu năm trước con người. Kiến không thể tiêu hóa được lượng cellulose trong lá, nhưng một vài loài nấm thì hoàn toàn làm được điều đó. Chính vì thế, kiến cấy nấm vào tổ của chúng, nuôi nấm bằng lá và sử dụng nấm như một nguồn thứ ăn. Những nông dân kiến sản sinh ra antibiotic để tiết chế những loại nấm có tác dụng như cỏ dại, và đem chất bài tiết để bón phân cho cây. Đã từng có những ý kiến cho những loại nấm do kiến cấy trồng chỉ thuộc một loài đơn lẻ và không thay đổi suốt từ xưa đến nay. Không phải vậy, Ulrich Müller và những đồng nghiệp của ông ở Maryland đã xem xét, trên cơ sở gen, 862 mẫu nấm khác nhau được lấy từ những tổ kiến. Những mẫu này, hóa ra, rất là đa dạng. Chúng cho thấy dường như kiến luôn tiếp tục thuần hóa nhiều loại nấm mới. Ấn tượng hơn, việc phân tích DNS của những mẫu nấm cho thấy rằng, kiến cải tạo và thay đổi nấm bằng cách trao đổi và chia sẻ chúng với những tập đoàn kiến lân cận. Trong khi con người thời tiền sử không có sự tiếp xúc với nếp sống kiểu thành thị, kiểu nơi ở thúc đẩy sự thông minh,
Nhiều bằng chứng cho thấy kiến lại sống trong một hệ thống kiểu thành thị khoảng gần 100 triệu năm nay, tiếp tục phát triển và gìn giữ những thành phố dưới lòng đất với hàng hà sa số gian phòng và đường hầm đặc biệt. Khi quan sát những thành phố lớn như thành phố Mexico, Tokyo hay Los Angeles, chúng ta ngạc nhiên bởi những gì làm nên từ bàn tay con người. Tuy nhiên, một công trình nghiên cứu tuyệt diệu Heldorfer và Wilson đã mô tả một siêu khu dân cư của loài kiến Formica redscanis trên bờ Ishikari của Hokkaido. Theo bản kể lại, khu siêu đô thị này gồm 360 triệu kiến thợ và hàng triệu kiến chúa, sống trong 4.500 cái tổ nối thông nhau trên một vùng đất có diện tích 2,7 km². Những mạng lưới bền bỉ về sức chịu đựng và phức tạp về mặt thành tựu kỹ thuật như thế xem ra đã vượt xa những gì mà tổ tiên của chúng ta đạt được. Loài người ngưỡng mộ những kiệt tác hội họa trong hang động có niên đại hơn 20.000 năm trở về trước, ở Pháp và những nơi khác. Xã hội loài kiến, tuy thế, đã tồn tại ở một dạng tương tự với hiện nay từ hơn 70 triệu năm nay. Trong khi đó, con người thời tiền sử lại trông hoàn toàn cổ đại. Liệu đây có thể được xem là một trí tuệ hay không, dẫu là một loại trí tuệ khác? Trong một nghiên cứu được tiến hành tại Oxford, hai đại học Sussex và Cambridge đã chỉ ra rằng, khi những con kiến sa mạc trở về tổ từ chuyến hành trình tìm kiếm lương thực, chúng dò đường bằng cách hợp nhất phương hướng và khoảng cách với nhau. Chúng kết hợp những dữ liệu có được về hình ảnh với thư viên địa hình bản địa có sẵn trong đầu. Tất cả đều hoạt động dưới một cơ cấu luôn tham khảo và cập nhật liên tục. Vì thế, kiến cũng có thể học hỏi. Trong một công trình nghiên cứu kéo dài 12 năm, Ryabko và Riznikova đã tìm thấy những dấu hiệu chứng tỏ kiến có thể chuyển giao các thông tin phức tạp. Kiến chính xác, sau khi đã cất giấu thức ăn trong đường hầm mê cung, quay trở lại tập hợp và dẫn đường cho đội tìm kiếm thức ăn. Thường thì những con kiến trong đội tìm kiếm thức ăn có thể đến được chính xác vị trí lương thực được cất giấu trong mê cung ngoằn ngoèo. Các phương án đề phòng cẩn trọng và tỉ mỉ được đặt ra để ngăn ngừa các kiến lính sử dụng những dấu hiệu về mùi hương. Những tranh cãi hiện nay còn tồn đọng lại ở câu hỏi, liệu những cung đường đi xuyên qua mê cung của tổ kiến được nối với nhau đơn thuần là một hệ thống rẽ trái rồi rẽ phải, hay có tác dụng như la bàn định phương hướng và khoảng cách? Trong thời gian tiến hành nghiên cứu rất thấu đáo này, Riznikova thấy mình gắn bó chặt chẽ với phòng thí nghiệm đến mức cô có cảm giác mình có khả năng phân biệt được từng con kiến một, thậm chí không cần sơn vẽ gì lên người chúng để đánh dấu. Không có gì đáng ngạc nhiên khi trong bài luận trong thế giới loài kiến của mình, Edward Wilson đã khuyên độc giả đã hỏi ông nên làm gì với mấy chú kiến trong nhà bếp rằng, nhìn trước ngó sau mỗi khi bước chân và cẩn thận với những sinh linh bé nhỏ. Population movements and genetics. Study of the origins and distribution of human populations used to be based on archaeological and fossil evidence. A number of techniques developed since the 1950s, however, have placed the study of these subjects on a sounder and more objective footing. The best information on early population movements is now being obtained from the archaeology of the living body, the clues to be found in genetic material. Recent work on the problem of when people first entered the Americas is an example of the value of these new techniques. Northeast Asia and Siberia have long been accepted as the launching ground for the first human colonizers of the New World. But was there one major wave of migration across the Bering Strait into the Americas, or several? And when did this event, or events, take place? In recent years, new clues have come from research into genetics, including the distribution of genetic markers in modern Native Americans too. An important project, led by the biological anthropologist Robert Williams, focused on the variants, called GMLotypes, of one particular protein, immunoglobulin G, found in the fluid portion of human blood. All proteins drift, or produce variants, over the generations, and members of an interbreeding human population will share a set of such variants. Thus, by comparing the GMLotypes of two different populations, for example two Indian tribes, one can establish their genetic distance, which itself can be calibrated to give an indication of the length of time since these populations last interbred. Williams and his colleagues sampled the blood of over 5,000 American Indians in western North America during a 20-year period. They found that their GMLotypes could be divided into two groups,
one of which also corresponded to the genetic typing of Central and South American Indians. Other tests shows that the Inuit, or Eskimo, and Aleut III formed a third group. From this evidence it was deduced that there had been three major waves of migration across the Bering Strait. The first, Paleo-Indian, wave more than 15,000 years ago was ancestral to all Central and South American Indians. The second wave, about 14,000 to 12,000 years ago, brought Na-Dene hunters, ancestors of the Navajo and Apache, who only migrated south from Canada about 600 or 700 years ago. The third wave, perhaps 10,000 or 9,000 years ago, saw the migration from Northeast Asia of groups ancestral to the modern Eskimo and Aleut. How far does other research support these conclusions? Geneticist Douglas Wallace has studied mitochondrial DNA in blood samples from three widely separated Native American groups, Pima Papago Indians in Arizona, Maya Indians on the Yucatan Peninsula, Mexico, and Chacuna Indians in the upper Amazon region of Brazil. As would have been predicted by Robert Williams's work, all three groups appear to be descended from the same ancestral, Paleo-Indian, population. There are two other kinds of research that have thrown some light on the origins of the Native American population. They involve the study of teeth and of languages. The biological anthropologist Christy Turner is an expert in the analysis of changing physical characteristics in human teeth. He argues that tooth crowns and roots 5 have a high genetic component, minimally affected by environmental and other factors. Studies carried out by Turner of many thousands of New and Old World specimens, both ancient and modern, suggest that the majority of prehistoric Americans are linked to Northern Asian populations by crown and root traits such as incisor 6 shoveling, a scooping out on one or both surfaces of the tooth, single-rooted upper first premolars 6 and triple-rooted lower first molars 6. According to Turner, this ties in with the idea of a single Paleolithian migration out of North Asia, which he sets at before 14,000 years ago by calibrating rates of dental microevolution. Tooth analyses also suggest that there were two later migrations of Na-Danes and Eskimo Aleut. The linguist Joseph Greenberg has, since the 1950s, argued that all Native American languages belong to a single Amarant family, except for Na-Dene and Eskimo Aleut, a view that gives credence to the idea of three main migrations. Greenberg is in a minority among fellow linguists, most of whom favor the notion of a great many waves of migration to account for the more than 1,000 languages spoken at one time by American Indians. But there is no doubt that the new genetic and dental evidence provides strong backing for Greenberg's view. Dates given for the migrations should nevertheless be treated with caution, except where supported by hard archaeological evidence. Những cuộc di cư dân số và di truyền học. Nghiên cứu về nguồn gốc và sự phân bố của dân số loài người được sử dụng dựa trên bằng chứng khảo cổ và hóa thạch. Tuy nhiên, một số kỹ thuật được phát triển từ những năm 1950 đã đặt nghiên cứu về các chủ đề này theo một quan điểm sáng suốt và khách quan hơn. Thông tin tốt nhất về những cuộc di cư dân số thời kỳ đầu hiện nay được lấy từ khảo cổ học của cơ thể sống, các manh mối được tìm thấy trong vật liệu di truyền. Các nghiên cứu gần đây về thời điểm mà con người đầu tiên xâm nhập vào châu Mỹ là một ví dụ về giá trị của những kỹ thuật mới này. Đông Bắc Á và Siberia từ lâu đã được chấp nhận như nền tảng cho những người thực dân đầu tiên của thế giới mới. Nhưng liệu có phải là một làn sóng di cư chính qua eo biển Bering vào châu Mỹ, hay chỉ là thiểu số? Và khi nào sự kiện này, hoặc các sự kiện khác diễn ra? Trong những năm gần đây, những manh mối mới bắt nguồn từ việc nghiên cứu về di truyền học, bao gồm sự phân bố các gen di truyền ở những người Mỹ thời hiện đại. Một dự án quan trọng do nhà nhân chủng học sinh học Robert Williams đưa ra tập trung vào các biến thể, gọi là GM-allotase, của một protein, immunoglobulin G, được tìm thấy trong phần dịch của máu người. Tất cả các protein RIF, hoặc tạo ra các biến thể, qua các thế hệ, và các thành viên của một quần thể nhân giống giữa các loài sẽ chia sẻ một tập hợp các biến thể như vậy. Do đó, bằng cách so sánh các kiểu gen của hai quần thể khác nhau, ví dụ như hai bộ lạc Ấn Độ, người ta có thể thiết lập khoảng cách di truyền của chúng. Nó có thể được hiệu chuẩn để thể hiện khoảng thời gian kể từ khi các quần thể này lai chủng.
Williams và các đồng nghiệp của ông đã lấy mẫu máu của hơn 5.000 người da đỏ người Mỹ ở miền Tây Bắc Mỹ trong thời gian 20 năm. Họ phát hiện ra rằng các chuỗi GM của họ có thể được chia thành hai nhóm, một trong số đó cũng tương ứng với loại gen của Trung và Nam Mỹ. Các thử nghiệm khác cho thấy người Inuit, hoặc Eskimo, và Aleut-ba thành lập nhóm thứ ba. Từ bằng chứng này, nó đã được suy luận rằng đã có 3 đợt sóng di cư chính qua eo biển Bering. Đầu tiên, Paleolindian, làn sóng di cư cách đây hơn 15.000 năm trước, là tổ tiên của tất cả người da đỏ ở Trung và Nam Mỹ. Làn sóng thứ hai, cách đây khoảng 14.000-12.000 năm, đã đưa thợ săn Nadine, những người tổ tiên của Navajo và Apache, chỉ di chuyển về phía nam từ Canada khoảng 600 hoặc 700 năm trước. Làn sóng thứ ba, có lẽ là 10.000 hoặc 9.000 năm trước, đã chứng kiến sự di cư từ các nước Đông Bắc Á của các nhóm tổ tiên đến Eskimo và Aleut hiện đại. Các nghiên cứu khác hỗ trợ những kết luận này như thế nào? Nhà di truyền học Douglas Wallace đã nghiên cứu ADN ti thể ADN4 trong các mẫu máu của 3 nhóm người Mỹ bản địa khác nhau. Người da đỏ Pima Papago ở Arizona, người Maya Ấn Độ trên bán đảo Yucatan, Mexico và người Ấn Độ Tikuna ở vùng Amazon ở phía bắc Brazil. Như đã được tiên đoán bởi công trình của Robert Williams, cả 3 nhóm này đều xuất thân từ cùng một tổ tiên, Paleolindian. Có 2 loại nghiên cứu khác đã làm sáng tỏ nguồn gốc của dân số người da đỏ. Những nghiên cứu này liên quan đến nghiên cứu về văn và ngôn ngữ. Nhà nhân chủng học sinh học Christy Turner là một chuyên gia về phân tích sự thay đổi các đặc tính vật lý trong văn người. Ông lập luận rằng văn và văn dễ có thành phần di truyền cao, ít bị ảnh hưởng bởi các yếu tố môi trường và các yếu tố khác. Các nghiên cứu của Turner về hàng ngàn mẫu vật của thế giới cũ và mới, cả cổ đại lẫn hiện đại, đều cho thấy đa số người Mỹ tiền sử có liên quan đến các quần thể Bắc Á bằng các đặc điểm vương miện và gốc rễ như hàm răng. Răng hàm dưới đầu tiên có một gốc và răng hàm dưới thấp hơn. Theo Turner, điều này liên quan với ý tưởng của một cuộc di cư Paleolindian ra khỏi Bắc Á, điều mà ông đặt ra trước 14.000 năm trước bằng cách hiệu chỉnh tỷ lệ tiến hóa vi răng. Phân tích răng cũng cho thấy có 2 cuộc di cư sau đó của Nadenes và Eskimo Aleut. Nhà ngôn ngữ học Joseph Greenberg, kể từ những năm 1950, đã lập luận rằng tất cả các ngôn ngữ bản thổ Mỹ đều thuộc về một gia đình Amerin, ngoại trừ Nadine và Eskimo Aleut. Quan điểm cho thấy ý tưởng về 3 cuộc di cư chính. Greenberg là một thiểu số trong số các nhà ngôn ngữ học. Hầu hết trong số họ ủng hộ ý tưởng về một làn sóng di cư to lớn để chiếm hơn 1.000 ngôn ngữ được sử dụng cùng một thời điểm bởi người Mỹ bản địa. Nhưng không có nghi ngờ gì về những bằng chứng di truyền và văn đã cung cấp sự ủng hộ mạnh mẽ cho quan điểm của Greenberg. Tuy nhiên, các thời kỳ được đưa ra cho các cuộc di cư nên được thận trọng, trừ khi những khu vực được hỗ trợ bởi các bằng chứng khảo cổ học khó. Plans to protect forests of Europe. Forests are one of the main elements of our natural heritage. The decline of Europe's forests over the last decade and a half has led to an increasing awareness and understanding of the serious imbalances which threaten them. European countries are becoming increasingly concerned by major threats to European forests, threats which know no frontiers other than those of geography or climate, air pollution, soil deterioration, the increasing number of forest fires and sometimes even the mismanagement of our woodland and forest heritage. There has been a growing awareness of the need for countries to get together to coordinate their policies. In December 1990, Strasbourg hosted the first ministerial conference on the protection of Europe's forests. The conference brought together 31 countries from both Western and Eastern Europe. The topics discussed included the coordinated study of the destruction of forests, as well as how to combat forest fires and the extension of European research programs on the forest ecosystem. The preparatory work for the conference had been undertaken at 2 meetings of experts. Their initial task was to decide which of the many forest problems of concern to Europe involve in the largest number of countries and might be the subject of joint action. Those confined to particular geographical areas, such as countries bordering the Mediterranean or the Nordic countries, therefore had to be discarded. However, this does not mean that in future they will be ignored. As a whole,
European countries see forests as performing a triple function: biological, economic and recreational. The first is to act as a green lung for our planet. By means of photosynthesis, forests produce oxygen through the transformation of solar energy, thus fulfilling what for humans is the essential role of an immense, non-polluting power plant. At the same time, forests provide raw materials for human activities through their constantly renewed production of wood. Finally, they offer those condemned to spend 5 days a week in an urban environment an unrivaled area of freedom to unwind and take part in a range of leisure activities, such as hunting, riding and hiking. The economic importance of forests had been understood since the dawn of man. Wood was the first fuel. The other aspects have been recognized only for a few centuries, but they are becoming more and more important. Hence, there is a real concern throughout Europe about the damage to the forest environment which threatens these three basic roles. The myth of the natural forest has survived, yet there are effectively no remaining primary forests in Europe. All European forests are artificial, having been adapted and exploited by man for thousands of years. This means that a forest policy is vital, that it must transcend national frontiers and generations of people, and that it must allow for the inevitable changes that take place in the forests, in needs, and hence in policy. The Strasbourg Conference was one of the first events on such a scale to reach this conclusion. A general declaration was made that a central place in any ecologically coherent forest policy must be given to continuity over time and to the possible effects of unforeseen events, to ensure that the full potential of these forests is maintained. That general declaration was accompanied by 6 detailed resolutions to assist national policy making. The first proposes the extension and systematization of surveillance sites to monitor forest decline. Forest decline is still poorly understood but leads to the loss of a high proportion of a tree's needles or leaves. The entire continent and the majority of species are now affected, between 30% and 50% of the tree population. The condition appears to result from the cumulative effect of a number of factors, with atmospheric pollutants the principal culprits. Compounds of nitrogen and sulfur dioxide should be particularly closely watched. However, their effects are probably accentuated by climatic factors, such as drought and hard winters, or soil imbalances such as soil acidification, which damages the roots. The second resolution concentrates on the need to preserve the genetic diversity of European forests. The aim is to reverse the decline in the number of tree species, or at least to preserve the genetic material of all of them. Although forest fires do not affect all of Europe to the same extent, the amount of damage caused the experts to propose as the third resolution that the Strasbourg Conference consider the establishment of a European data bank on the subject. All information used in the development of national preventative policies would become generally available. The subject of the fourth resolution discussed by the ministers was mountain forests. In Europe, it is undoubtedly the mountain ecosystem which has changed most rapidly and is most at risk. A thinly scattered permanent population and development of leisure activities, particularly skiing, have resulted in significant long-term changes to the local ecosystems. Proposed developments include a preferential research program on mountain forests. The fifth resolution relaunched the European Research Network on the Physiology of Trees, called EURISILVA. EURISILVA should support joint European research on tree diseases and their physiological and biochemical aspects. Each country concerned could increase the number of scholarships and other financial support for doctoral theses and research projects in this area. Finally, the conference established the framework for a European Research Network on forest ecosystems. This would also involve harmonizing activities in individual countries as well as identifying a number of priority research topics relating to the protection of forests. The Strasbourg Conference's main concern was to provide for the future. This was the initial motivation, one now shared by all 31 participants representing 31 European countries. Their final text commits them to ongoing discussion between government representatives with responsibility for forests. Kế hoạch bảo vệ rừng châu Âu. Rừng là một trong những yếu tố chính của di sản thiên nhiên của chúng ta.
Sự suy giảm dần của châu Âu trong thập kỷ vừa qua đã làm tăng nhận thức và hiểu biết về sự mất cân bằng nghiêm trọng đang đe dọa họ. Các nước châu Âu ngày càng trở nên quan tâm đến các mối đe dọa lớn đối với rừng ở châu Âu. Các mối đe dọa không có biên giới ngoài địa lý hoặc khí hậu, ô nhiễm không khí, sự xuống cấp của đất, số lượng cháy rừng ngày càng gia tăng và đôi khi thậm chí là không quản lý được rừng ngập mặn. Đã có một nhận thức ngày càng tăng về sự cần thiết của các quốc gia để kết hợp với nhau để phối hợp các chính sách của họ. Vào tháng 12 năm 1990, Strasbourg đã tổ chức Hội nghị Bộ trưởng lần thứ nhất về bảo vệ rừng ở châu Âu. Hội nghị đã tập hợp 31 quốc gia từ Tây Âu và Đông Âu. Các chủ đề thảo luận bao gồm nghiên cứu phối hợp về phá hủy rừng, cũng như cách phòng chống cháy rừng và mở rộng các chương trình nghiên cứu của châu Âu đối với hệ sinh thái rừng. Công việc chuẩn bị cho hội nghị đã được tiến hành tại 2 cuộc họp của các chuyên gia. Nhiệm vụ ban đầu của họ là quyết định xem những vấn đề rừng nào đáng lo ngại đối với châu Âu có liên quan đến nhiều quốc gia và có thể là chủ đề của hành động chung. Các khu vực bị giới hạn ở các khu vực địa lý cụ thể, chẳng hạn như các quốc gia có biên giới địa Trung Hải hoặc các nước Bắc Âu, phải bị loại bỏ. Tuy nhiên, điều này không có nghĩa là trong tương lai họ sẽ bị bỏ qua. Nhìn chung, các nước châu Âu nhìn thấy rừng là thực hiện 3 chức năng: sinh học, kinh tế và giải trí. Đầu tiên là hành động như một lá phổi xanh cho hành tinh của chúng ta. Bằng phương pháp quang hợp, rừng sản sinh ra oxy thông qua việc chuyển đổi năng lượng mặt trời, do đó đáp ứng những gì con người cho là vai trò thiết yếu của một nhà máy năng lượng khổng lồ, không gây ô nhiễm. Đồng thời, rừng cung cấp nguyên liệu thô cho hoạt động của con người thông qua việc sản xuất gỗ liên tục. Cuối cùng, rừng đem lại cho những người phải dành 5 ngày một tuần trong môi trường đô thị một khu vực không thể nào lý tưởng hơn nữa để tự do nghỉ ngơi và tham gia vào một loạt các hoạt động giải trí như săn bắn, cưỡi ngựa và đi bộ đường dài. Tầm quan trọng về mặt kinh tế của rừng đã được hiểu rõ từ lúc thời nguyên thủy khi gỗ là nhiên liệu đầu tiên. Các khía cạnh khác đã được công nhận chỉ trong vài thế kỷ nhưng chúng ngày càng trở nên quan trọng. Do đó, có một mối quan tâm thực sự trên khắp châu Âu về những thiệt hại cho môi trường rừng khi chúng đe dọa 3 vai trò cơ bản này. Cái huyền thoại của rừng tự nhiên đã tồn tại, nhưng giờ không còn rừng nguyên sinh ở châu Âu nữa. Tất cả rừng ở châu Âu đều là nhân tạo, đã được con người sử dụng và khai thác hàng nghìn năm. Điều này có nghĩa là chính sách lâm nghiệp là rất quan trọng. Nó phải vượt qua biên giới quốc gia và các thế hệ con người, và nó phải cho phép những thay đổi không thể tránh khỏi xảy ra trong rừng, nhu cầu, và do đó là trong chính sách. Hội nghị Strasbourg là một trong những sự kiện đầu tiên trên quy mô. Như vậy để đạt được kết luận này, một tuyên bố chung đã được đưa ra rằng một vị trí trung tâm trong bất kỳ chính sách lâm nghiệp chặt chẽ về sinh thái nào cũng phải được tiếp tục theo thời gian và những ảnh hưởng có thể xảy ra của những sự kiện không lường trước, để đảm bảo rằng tiềm năng của các khu rừng này được duy trì. Tuyên bố chung đó được kèm theo 6 nghị quyết chi tiết để hỗ trợ hoạch định chính sách quốc gia. Phương án thứ nhất đề xuất việc mở rộng và hệ thống hóa các khu vực giám sát để kiểm soát sự suy giảm rừng. Suy thoái rừng vẫn còn chưa được hiểu rõ nhưng dẫn đến sự mất mát của cây kim hoặc lá cây. Toàn bộ lục địa và đa số các loài đang bị ảnh hưởng, từ 30% đến 50% dân số cây. Tình trạng này dường như là kết quả tích lũy của một số yếu tố, với các chất gây ô nhiễm trong bầu khí quyển là nguyên nhân chính. Các hợp chất của nitô và lưu huỳnh sunfua cần được đặc biệt theo dõi chặt chẽ. Tuy nhiên, những ảnh hưởng của chúng có thể được nhấn mạnh bởi các yếu tố khí hậu, như hạn hán và mùa đông khắc nghiệt, hoặc sự mất cân bằng đất đai như axit hóa đất, gây tổn hại cho rễ. Nghị quyết thứ hai tập trung vào nhu cầu bảo tồn sự đa dạng di truyền của rừng châu Âu. Mục đích là để đảo ngược sự suy giảm số lượng các loài cây hoặc ít nhất là để bảo vệ vật liệu di truyền của tất cả chúng. Mặc dù cháy rừng không ảnh hưởng đến toàn bộ châu Âu trong cùng một mức độ, nhưng số lượng thiệt hại đã khiến các chuyên gia đề nghị giải pháp thứ ba rằng Hội nghị Strasbourg sẽ xem xét việc thành lập một ngân hàng dữ liệu châu Âu về vấn đề này. Tất cả các thông tin được sử dụng trong xây dựng các chính sách phòng ngừa quốc gia sẽ trở nên phổ biến. Chủ đề của nghị quyết thứ tư thảo luận bởi các bộ trưởng là rừng núi. Ở châu Âu, rõ ràng là hệ sinh thái núi đã thay đổi nhanh chóng và có nguy cơ cao nhất. Dân số định cư vĩnh viễn, dải dát mỏng và phát triển các hoạt động giải trí, đặc biệt là trượt tuyết, đã dẫn đến những thay đổi đáng kể trong dài hạn đối với các hệ sinh thái địa phương.
các đề xuất phát triển bao gồm một chương trình nghiên cứu ưu đãi về rừng núi. Nghị quyết thứ 5 đã khởi động lại mạng lưới nghiên cứu châu Âu về sinh lý học của cây cối, được gọi là Eurosilva. Eurosilva nên hỗ trợ nghiên cứu chung về bệnh cây ở châu Âu và các khía cạnh sinh lý và sinh hóa của chúng. Mỗi nước có liên quan có thể tăng số lượng học bổng và hỗ trợ tài chính khác cho các luận án tiến sĩ và các dự án nghiên cứu trong lĩnh vực này. Cuối cùng, hội nghị đã thành lập khuôn khổ cho một mạng lưới nghiên cứu châu Âu về các hệ sinh thái rừng. Điều này cũng bao gồm các hoạt động phối hợp ở từng quốc gia cũng như xác định một số chủ đề nghiên cứu ưu tiên liên quan đến bảo vệ rừng. Quan tâm chính của hội nghị Strasbourg là cung cấp cho tương lai. Đây là động lực ban đầu. Hiện nay đã có 31 người tham dự đại diện cho 31 quốc gia châu Âu. Văn bản cuối cùng của họ cam kết sẽ tiếp tục thảo luận giữa các đại diện của chính phủ với trách nhiệm về rừng.